Hi các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Đinh Lăng Food and Horror trong chương trình kể chuyện ma của Tân ngày hôm nay nha. Câu chuyện ngày hôm nay của Tân là một cái câu chuyện mà Tân được biết từ một cái người nhà văn người Nhật. Ông này ông viết về một câu chuyện của Việt Nam, trong cái lời văn của ổng có những cái từ ngữ như sau. Thứ nhất là khi tôi đến đây, tôi bước vào cái tòa nhà này, bước lên cái cầu thang đầy mùi hôi ẩm mốc, lên tầng một là một màu u ám. Tôi nhìn thấy những con người sống ở đây rải rác trên tầng một, có người còn, người không, và tôi không thể nào bước lên nữa vì không chịu được cái mùi hôi đó. Và tôi quay trở xuống và tìm một địa điểm khác, nơi mà có ma, để tôi cảm nhận về nó. Thì tôi gặp một người con gái. Cô ấy bị mù, nhưng cô ấy lướt qua tôi trong màn đêm, và tôi nghe được cái mùi khói thuốc của những ông cụ người Nhật năm xưa sau Thế chiến thứ hai, thường hay hút tại Nhật mà bây giờ không còn nữa. Tôi mê cái mùi đó đến mức mà tôi phải quay trở lại và làm quen với cô gái ấy. Thì đây là một trong những cái đoạn văn trong cái cuốn tiểu thuyết của một nhà văn người Nhật mà Tân đã đọc. Những cái lời văn đó nó nói về một cái địa điểm mà có ma. Cái ông nhà văn người Nhật này là một trong những người đi tìm hiểu về tâm linh và đi đến những nơi địa danh có ma nổi tiếng ở những nơi trong khu vực châu Á, để mà ổng viết cái cảm nhận của mình ở nơi đó cho những độc giả của ổng nghe. Kể chuyện ma là kể về câu chuyện mà người ta nói về cái nơi đó có ma như thế nào, hoặc giả là kể về cái con ma đó nó hung dữ ra sao. Nhưng ông này là cái người đi tìm địa điểm ma và nói cái cảm nhận của mình, cảm nhận của chính ổng khi ở trong một cái địa điểm nguy hiểm và có ma nổi tiếng tại quốc gia đó. Thì cái câu tiểu thuyết của ổng chắc các bạn không hiểu, đến đây các bạn chưa hiểu, nhưng mà ổng viết về chung cư 727 của Việt Nam mình. Đây là một cái chung cư cũ mà hình như theo Tân được biết là bị giải tỏa vì cái công trình đó đã quá lâu và có nhiều nguy hiểm cho người ta sống ở đó, và là một nơi được đồn thổi là có ma. Thì cái câu chuyện ma của chung cư 727 thì Tân không cần phải nhắc, vì những ai mà mê chuyện ma là đều biết cái chung cư này, cái câu chuyện nó ra sao, nó có lịch sử như thế nào, và nó diễn biến của nó thì dường như người nào mà nghe chuyện ma đều biết hết. Nhưng cái ông viết tiểu thuyết này đó thì lại có một điều lạ. Cái mà ông gặp cái câu chuyện của ông tại đây nó khác hoàn toàn so với câu chuyện mà chúng ta được biết. Cho nên Tân mới kể câu chuyện này cho các bạn nghe ngày hôm nay. Cái đoạn văn nó ý nói như vậy. Ông này ông qua Việt Nam để mà ông tới cái chung cư 727, và ông bước vào trong chung cư này để ông cảm nhận đầu tiên là cái hơi thở, cái mùi hương, và nơi mà con người ta sống ở đây có một câu chuyện ma kinh dị. Thì khi ông bước lên cái cầu thang thì nó có mùi hôi ẩm mốc. Tại các bạn biết đã qua 5 tháng người ta không có trùng tu, và những người ở đó thì người ta không giữ vệ sinh, thì cái cầu thang nó có cái mùi hôi ẩm mốc là chuyện rất là bình thường. Ở một số chung cư cũ cũng có cái mùi đó. Và khi ông bước lên tầng 1 thì ông thấy một cái màu u ám, có nghĩa rằng là có những người ta còn sống ở đó, nhưng mà có những hộ người ta đã dọn ra khỏi cái căn chung cư đó, người ta đi rồi. Là tại vì đời sống ở đó nó quá nguy hiểm, mà cuộc sống nó khổ cực quá, thì người ta bỏ đi. Thì ổng không thể bước lên nữa, tại vì cái mùi đó nó ám ảnh ổng. Cái mùi đó hôi quá, ổng không chịu nổi cái mùi đó. Thì ổng mới bước xuống và ổng bỏ cái địa danh đó, ổng đi tìm một địa danh khác. Thì trong cái buổi tối đó, ổng đi về thì ổng lại đi ngang một cô gái, và cái hình ảnh mà ổng nhìn thấy là cô gái này bị mù, nhưng mà trên người của cô gái này nó có một cái mùi hương. Cái mùi hương đó là mùi khói thuốc lá,
mà có lẽ cái loại thuốc lá này là ổng đã từng nghe rất quen thuộc trong tuổi thơ của mình, là những cái người lớn tuổi sau Thế chiến thứ hai tại Nhật. Thì cái mùi thuốc lá đó là mùi thuốc lá rẻ tiền mà những cái người Nhật thời đó mà người ta hút. Thì có lẽ là ông của ổng hay là ba của ổng hay là những người chòm xóm của ổng ngày xưa đã có hút cái thuốc lá đó, và ổng nghe được cái mùi đó là mùi của tuổi thơ, mùi của quen thuộc. Cho nên rằng ổng bỗng nhiên ổng thích cái hương vị đó, ổng thích cái mùi đó từ trên người của cô gái đó, mà đã lâu rồi, đã rất là lâu rồi ổng không có gặp lại cái mùi đó, là vì chính phủ Nhật người ta cấm, không có cho xài cái thuốc lá đó vì nguy hiểm. Cho nên là đã lâu lắm rồi ổng không nghe được cái mùi đó. Nhưng mà không hiểu sao ổng đi ngang cô gái mù đó thì ổng lại nghe được cái hương vị đó, cái mùi đó. Thì ổng mới quay lại, ổng bắt chuyện với cô gái đó. Chỉ đơn giản ổng muốn hỏi rằng là cái mùi trên người của cổ là từ đâu mà có, và ai bán cái loại thuốc lá đó ở đây để ổng mua ổng hút. Chỉ là như vậy thôi, chứ ổng không có ý bậy bạ gì hết. Thì khi ổng quay lại thì ổng mới kêu rằng là cô ơi. Tại vì ổng bước tới Việt Nam, ổng biết vài câu bập bẹ đó, thì ổng kêu là cô ơi, xin chào đó. Thì cái cô đó cổ quay lại thì là đúng là cổ bị mù. Và ổng mới hỏi cổ á là có thể nói tiếng Anh không. Thì cổ không có trả lời với ông đó, và cổ mới hỏi ổng ngược lại là có nói bằng tiếng Pháp được với nhau hay không. Thì ông này ổng là một trong những cái người đi nhiều nước và là một người thông thái, một nhà văn, cho nên ổng hiểu được tiếng Anh và biết được tiếng Pháp. Và đã có một thời gian cái ông này sống tại Pháp để mà học về những cái hội họa của Pháp. Cho nên rằng là ổng mới nói chuyện tiếng Pháp với cô này. Và cô này cổ mới nói là cổ mà là một sinh viên trường mà học tiếng Pháp, chứ cổ không biết tiếng Anh. Thì ổng mới hỏi rằng là cô có thể cho tôi biết cái mùi hương ở trên người của cô đó là cô mua cái thuốc đó từ đâu, hay đó là nước hoa, hay đó là một cái thuốc lá, hay là cô đã đi ngang cái đoạn đường nào đó nó có cái mùi này, thì cô có thể chỉ cho tôi được hay không. Thì cái cô gái mù đó mới nói rằng là tôi sống ở chung cư 727 và tôi sống ở trên lầu mấy đó, thì ông muốn tôi có thể dẫn ông đi lên đó. Thì ông mới nói rằng là chung cư đó rất là hôi thối, tại sao một cô gái như cô lại có thể sống ở đó. Nhưng mà mùi hương trên người của cô là cái mùi thuốc lá đó, thì có thực sự là nó được bán ở trên đó hay không. Thì cái cô này mới nói là ở trên đó là cái chung cư, nhưng mà người ta buôn bán đủ các loại hàng hóa hết. Có những cái gia đình người ta bán tạp hóa ngay trong cái chung cư đó luôn, và nó rất là sầm uất, nó không như ông này nói. Thì ông mới suy nghĩ ra là chắc có lẽ nó nằm ở những tầng trên nữa. Thì ông mới đi tới tầng 1, ông thấy u ám quá rồi ông đi ra. Thì cổ nói là theo cổ sẽ dẫn ông đi. Và ông chấp nhận đi theo cô gái này bởi hai điều. Điều thứ nhất là sự lịch thiệp giữa mình với một người bạn mới quen. Điều thứ hai là vì mùi hương quen thuộc ở trên người cô gái này mà ổng đi chung với cổ đi lên cái chung cư 727. Thì khi mà cổ dẫn ổng lên tầng 1, cái màu u ám vẫn có, nhưng cái mùi hôi lúc ban đầu dường như không còn nữa. Nó chỉ phảng phất mùi của thuốc lá, mùi của cô gái đó. Khi lên đến những cái tầng kế tiếp thì ổng không hiểu lý do tại sao ổng bị mơ mộng, có nghĩa là ổng bị choáng. Ở trong cái trường hợp này ổng bị choáng. Ổng không hiểu rằng là ổng bị mơ hồ bởi cô gái hay là vì mơ hồ bởi cái mùi hương đó. Thì ổng không xác định được là ổng bước lên tầng thứ mấy. Nhưng khi bước lên là một khu phố hoàn toàn khác với tầng 1. Ở nơi đó con người ta sống rất là sầm uất. Những ánh đèn đủ màu ở trên đoạn đường đó. Con nít thì chạy qua chạy lại cầm những cái đèn trung thu, đang đùa giỡn, những cái đèn truyền thống của người Việt Nam mình. Và cổ dẫn ổng đi đến một cái tiệm tạp hóa, và nơi đó có người bán cái loại thuốc lá đó. Và ổng rất là bất ngờ vì cái thuốc lá đó được sản xuất từ sau Thế chiến thứ hai. Cái ngày ghi trên đó vẫn còn, thì ổng mới rất là thắc mắc. Tại vì thực sự ra cái thuốc đó nó bị cấm tại Nhật, không có còn sản xuất nữa. Thì làm sao còn cái thuốc mà nó, cái vỏ thuốc nó mới đến như vậy.
nó rất là mới, nó giống như là một cái món đồ mà chưa bao giờ cũ. Thì ổng mới mua cái gói thuốc đó với cái giá là 1 đồng. Thì ổng đưa tờ 1.000 của Việt Nam mình, thì người đó vẫn cười và lấy. Mặc dù ổng thấy những người xung quanh thì không có đưa tờ tiền đó, mà là đưa những đồng xu. Thì ổng không hiểu tại sao lại như vậy. Thì ổng nghĩ rằng là chắc có lẽ ổng chưa hiểu về đồng tiền của một quốc gia mà ổng mới bước qua. Nhiều khi có tiền đồng và có cả tiền giấy giống như Nhật Bản. Thì ổng mới lấy cái gói thuốc đó và ổng mở ra, ổng hửi. Thì đúng là mùi thuốc lá mà quen thuộc của ổng từ thời tuổi thơ. Ổng nghe những cái người lớn ở nơi ổng ở hút cái mùi thuốc đó. Và cô gái đó mỉm cười với ổng. Cô gái đó mới nói rằng là tôi đã giúp ông toại nguyện, thì bây giờ tôi đi về nhà. Ông có còn nhớ đường để về nhà của ông hay không? Có nghĩa là cô hỏi ổng có nhớ đường đi về của ổng không? Thì ổng nói ổng nhớ. Ổng nói tôi chỉ cần đi xuống cầu thang và đi ra thôi, nhưng tôi có thể gặp lại cô một lần nữa hay không? Vì lúc này ổng có cái cảm giác là ổng thích cô gái này. Ổng rất thích cô gái này, giống như một cái nhân duyên nào đó mà ổng thích quá. Một phần là vì cô gái này mà ổng có được cái gói thuốc lá của nhiều năm về trước đã bị cấm tại Nhật. Bây giờ ổng có được lại cái mùi hương đó, ổng rất là quý. Tôi nói thiệt với các bạn nha, đôi khi một con người cảm giác về tuổi thơ, cảm giác về lịch sử, cảm giác về mọi thứ, đôi khi họ cảm giác qua mùi hương chứ không phải là hình ảnh. Đôi khi cái mùi đó thoáng qua làm cho bạn nhớ về tuổi thơ. Có ai như vậy không? Thì giống như ông người Nhật này. Thì lúc đó ổng mới bước xuống cầu thang lại và ổng đi ra. Thì cái mùi hương của cô gái đó nó vẫn quanh quẩn cho đến khi mà ổng bước gần ra khỏi cửa thì lại mùi hôi, cái mùi ẩm mốc của cái cầu thang ở tầng 1 lại trở về. Và ổng lại nhanh chóng bước ra khỏi đó và đi. Thì khi mà ổng đi về cái chỗ khách sạn là nơi ổng ở, thì các bạn biết ổng ở khách sạn của người Hoa ở trong quận 5 đó. Thì khi ổng ở trong đó, ổng nằm, ổng có tương tư mãi cái cô này đó. Thì khi mà về ổng tương tư cô này á, ổng quyết định là ngày mai ổng sẽ rủ cô này đi ăn tối, bằng mọi giá rủ đi ăn tối. Và cổ cũng có cho ổng một cuộc hẹn là khoảng cái giờ đó hãy quay lại cái địa điểm bán thuốc lá này thì hai bên sẽ gặp nhau đó. Thì ổng nằm, ổng tương tư trong khách sạn, ổng ngủ không được, mà cổ chỉ hẹn ổng buổi tối thôi. Cổ nói rằng là buổi sáng là cổ phải có công việc của mình, cho nên là cổ không gặp được. Thì cái chuyện đó là chuyện bình thường, người ta có việc của người ta, bạn gặp gấp mà đó. Thì ổng mới gặp vào buổi tối. Thì ổng về, ổng nằm trong cái khách sạn của ổng á, ổng tương tư. Thì ổng mới đi lục cái túi để ổng tìm lại cái gói thuốc đó, ổng hút. Nhưng mà khi lục thì mất. Khi mà lục trong cái túi mình thì lại mất. Cái gói thuốc quý đến như vậy mà ổng làm mất. Rồi ổng tiếc ơi là ổng tiếc. Ổng viết trong cái cuốn tiểu thuyết của mình, tôi tiếc vô cùng. Một cái món đồ mà tưởng chừng như không bao giờ tôi gặp lại, bây giờ gặp lại, tôi có nó rồi tôi lại mất nó. Có nghĩa là gặp, có rồi lại mất. Nó mơ hồ đến mức độ như vậy. Nó quá mơ hồ đó, mà nó mất. Ổng ngồi tiếc ơi là tiếc. Ổng muốn đi xuống đường vòng lại chỗ đó để mà mua gói thuốc đó một lần nữa. Nhưng mà bây giờ trời đã khuya. Ông suy nghĩ là liệu người ta có còn mở cửa hay không. Bây giờ trời khuya rồi, 1-2 giờ sáng rồi, người ta phải ngủ. Thôi thì đợi đến tối của ngày mai. Thì tối của ngày hôm sau, ổng mới lên trên đó, ổng gặp cô gái này. Thì ổng bước lên tầng 1. Thì lúc này một lần nữa, cái mùi hương thuốc lá đó lại dẫn đường, đưa lối ổng đến cái hành lang đó. Cái mùi hôi lại một lần nữa không tồn tại ở nơi đây. Và ổng bước lên cái con phố đó, ổng lại thấy hình ảnh y chang ngày hôm qua. Những đứa trẻ lại cầm cái lồng đèn chạy tới chạy lui vui đùa. Những người đó họ lặp đi lặp lại cái hiện tượng y chang ngày hôm qua. Và ổng tới ngay cái chỗ thuốc lá đó, và ổng cũng mua một gói thuốc. Mà lần này ổng cũng lại đưa một tờ 1.000, người đó lại lấy. Và những người xung quanh dường như là họ cũng mua những món đồ y chang ngày hôm qua, không có mua khác bất cứ gì. Ổng nhận ra được cái điều đó.
Mà ổng chưa kịp định hình thì cô gái đứng sau lưng ổng, và cổ mới nói rằng là ở đây đó, người Việt có một cái lối sống là khép kín. Có nghĩa là không thể đi chơi với người đàn ông khác vào ban đêm ở bên ngoài chung cư này. Ở nơi đây người ta chú trọng cái bữa cơm gia đình. Thì nếu như ổng muốn thì có thể vào nhà của cô này ăn cơm với gia đình cổ, một cái bữa cơm coi như là ấm cúng tình bạn bè thì được. Chứ bây giờ mà đi ra ngoài để mà ăn thì cổ không đi. Thì ổng rất là quý buổi gặp đó, ổng đồng ý. Ổng đồng ý, ổng bước vào nhà của cô này và ổng ngồi, ổng ăn bữa cơm chung với gia đình. Thì ổng cũng chào hỏi ba mẹ và em trai của cổ. Chào hỏi ba mẹ và em trai của cổ. Nhưng mà cả ba người này không ai trả lời ổng một câu nào. Và ổng bắt đầu ổng quan sát, ổng để ý cái cô gái này. Cô gái này hoàn toàn bình thường, chỉ là bị mù thôi. Đi tới đi lui lấy những cái món đồ rất là thành thạo. Còn ông này ngồi trên cái bàn ăn mà ba người đối diện không hề nói chuyện với mình. Chỉ một mình cô này là người đi chuẩn bị hết tất cả mọi thứ. Đồ ăn thì dọn sẵn trên bàn. Và ổng phát hiện ra một chuyện là ba người này không phải là người. Là vì khi ổng ngồi, ổng im lặng, ổng nhìn. Tại vì họ không trả lời ổng. Ổng đợi cô này dọn đồ xong vô bàn ngồi thì mới bắt đầu có chuyện để nói. Nhờ cô này có thông dịch giùm. Tiếng Nhật họ đâu hiểu, có mình cô này ổng nói chuyện nhau bằng tiếng Pháp thôi. Thì nhờ thông dịch giùm đó. Thì khi ổng ngồi đó, ổng mới bị rớt cái gói thuốc đó xuống bàn. Ổng mới cúi xuống, ổng lụm gói thuốc lên. Thì ổng thấy những người này không có chân. Thì ổng mới sực nhớ ra rằng là cái chung cư này là chung cư ma. Chung cư nổi tiếng có ma, chứ không phải là một cái chung cư bình thường. Ổng đến đây là để viết tiểu thuyết về cái cảm nhận của ổng về một địa điểm có ma nổi tiếng ở thành phố đó. Nhưng mà vì cái mùi hương, vì cái cô gái này có một cái nét gì đó làm cho ổng mê mẩn, cho nên ổng quên là cái chung cư này được đồn thổi là có ma. Ổng mới nghĩ trong đầu rằng là không lẽ ổng đang ngồi đối diện với ba con ma sao? Và ổng cố gắng bình tĩnh nhất có thể. Các bạn biết rồi đó, ngồi đối diện với ba người mà bạn biết ba người đó không phải là người sống, và bạn đang ở trong nhà của họ, thì bạn biết cái cảm giác nó sợ cỡ nào. Mà ổng cố trấn an mình, ổng cố trấn an bản thân ổng rằng là cái cô gái mù đó là người. Nhưng mà có lẽ cổ không dám đi ra khỏi nơi này, vì cổ phải lo bữa cơm cho ba con ma đó là người thân của cổ. Ổng cố bình tĩnh để ngồi lại đó ăn bữa cơm với cổ. Thì khi cổ mới ngồi xuống, cổ quay qua cổ hỏi chuyện ổng. Ổng mới nói rằng là có phải, ổng hỏi thẳng luôn, có phải ba người ngồi đối diện tôi không phải là người hay không? Thì cô này mới nói rằng là nếu anh đã biết rồi thì anh có sợ không? Thì ổng mới nói rằng là tôi rất sợ. Thì cổ mới hỏi vậy sao anh không bỏ chạy? Ổng mới nói rằng là vì tôi biết cô là người tốt, và có lẽ đây là người nhà của cô, và tôi là một người đi tìm hiểu về ma, về tâm linh. Nếu như họ muốn hại tôi thì hôm qua đã hại rồi, không có cần hôm nay phải mời tôi một bữa ăn như vậy. Đó, thì cổ mới quay ra, cổ mới nói ông này rằng là ổng với cổ có một sợi dây duyên âm với nhau, có cái duyên gặp được nhau và mến nhau. Thì ổng có cảm thấy như vậy hay không? Thì cái ông nhà văn người Nhật thì ổng thẳng thắn lắm bạn. Ổng nói thẳng là ổng có cảm giác đó. Ổng cảm thấy có một cái gì đó rất thân thương khi ở bên cô này, và ổng cảm thấy rất muốn ở bên cạnh và che chở cho cổ. Thì cổ mới nói rằng là ông đã suy nghĩ kỹ chưa? Vì ở bên tôi ông sẽ mất rất nhiều thứ. Thì cái ông nhà văn này á, ông mới quay qua, ông mới nói rằng là tôi biết tôi sẽ mất rất nhiều thứ. Tôi chấp nhận chuyện đó để ở bên một cô gái mù. Có lẽ tôi là người duy nhất nhìn thấy ba người ngồi đối diện là ma, cho nên tôi chuẩn bị được điều đó. Và tôi không có sợ nữa, vì tôi nghĩ rằng là tôi tôn trọng ba người ngồi đối diện mình, vì tôi yêu con gái và yêu chị của những người đó.
Và cả ba người đó cũng không hề nhìn ổng và cũng không hề nói chuyện với ổng luôn. Chỉ có một mình cô gái đó ngồi đối thoại với ổng thôi. Đó, thì cổ mới mời ổng ăn, thì ổng mới ăn cái bữa ăn đó. Và bữa ăn đó là gì thì ổng không có viết nha các bạn, không có viết vô cái tiểu thuyết của mình. Nhưng sau bữa ăn đó là cổ đưa cho ổng một cái lá thư và kêu ổng về đọc cái lá thư đó đi. Nếu như mà ổng chấp nhận thì ngày mai ổng hãy vòng lại đây lần thứ ba. Và ổng đứng lên, ổng chào hỏi, ổng quay về. Thì lại một lần nữa, khi ra khỏi khu phố đó, bước xuống lầu 1 thì lại là một cái mùi hôi trở lại. Và ổng về lại chính cái căn khách sạn của mình, căn phòng trong khách sạn của mình. Ổng suy nghĩ về cô gái đó và ổng mở cái lá thư đó ra. Ở trong đó dõn dẹn có những chữ rất là nhỏ nhoi thôi. Tôi cũng là ma. Tức có nghĩa cô gái đó cũng là một hồn ma. Cô gái đó không phải là người. Và ổng lập tức ổng chạy tới, ổng mò cái túi của ổng để lấy cái gói thuốc. Cái gói thuốc mà của Nhật mà ổng nói cái mùi quen thuộc của tuổi thơ đó, thì lại một lần nữa nó biến mất ngay tại căn phòng của ổng, mặc dù ổng đã mua. Thì trước cái sự việc đó, trước cái tình cảnh đó, ổng không dám quay lại cái chung cư đó. Ổng suy nghĩ cả đêm luôn. Thì lại lần thứ ba quay lại chắc chắn là ổng sẽ có một cái duyên âm. Và cái ổng mất á là mất mạng. Cũng đó là ông sẽ mất rất là nhiều thứ. Đó là mất mạng. Tại vì ổng có duyên âm với cổ, muốn đến với cổ ổng phải chết. Chứ đâu thể nào một người còn sống mà quen với ma được. Bởi cổ mới cho ổng sự lựa chọn. Một là ổng chết để đến với cổ. Hai là ổng đi về Nhật và đừng bao giờ quay trở lại cái chung cư này nữa. Thì các bạn biết mà, con người ta cầu sinh hay cầu tử. Nhưng mà cái câu chuyện này nó quá ấn tượng đối với ổng. Thì khi ổng trở về lại Nhật, ổng đã viết cái cuốn tiểu thuyết này. Mà những gì đặc tả trong đó là một câu chuyện hoàn toàn khác với câu chuyện gốc tại cái chung cư đó. Những ai mê chuyện ma đều biết ở nơi đó có một cô gái như thế nào, chết ra làm sao, chết từ lúc nào, chết từ thời nào. Rồi ở nơi đó mình ở đây mình biết hết. Nhưng mà tại sao cái ông người Nhật này, ông lại viết một câu chuyện hoàn toàn khác? Vậy thì ngoài những gì mình biết, ở nơi đó còn những hồn ma nào nữa? Liệu chúng ta có bỏ qua một cái gì đó hay không, ở một cái nơi mà bây giờ hình như nó cũng không còn tồn tại? Và đây là một câu chuyện ma mà vô tình Tân đọc được trong cái cuốn tiểu thuyết của nhà văn người Nhật đó. Và hiện tại ổng không bao giờ quên được cái mùi hương, cái hình ảnh và những gì diễn ra ở trong cái câu chuyện Tân vừa mới kể. Các bạn thấy như thế nào về câu chuyện ngày hôm nay thì cho Tân biết trong phần bình luận. Nếu thích thì nhớ like, share và subscribe để kênh YouTube của Tân ngày càng lớn mạnh hơn nữa nha. Bây giờ thì bye bye. Hẹn gặp lại các bạn với câu chuyện ma của 5 giờ chiều mai. Bye bye.